Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món chả giò Việt Nam. Món chả giò này thực ra làm ở bên Mỹ cho nên cách cuốn cái bánh cuốn chả giò không phải bánh tráng như ở Việt Nam nữa. Đây là những cái sản phẩm đã làm xong. Ta có bún, rau. Các gia vị mình gồm có bột tỏi, bột hành và tiêu, thịt. Cái này là bánh để gói chả giò, miến khô, mộc nhĩ. Cái loại này là loại khô và đã thái sợi rồi. Cái nấm đông cô khô, nước mắm để pha nước chấm, tương ớt, ớt xay. Đây là đồ chua, gồm có củ cải, cà rốt để ngâm chua, tỏi, bằm. Đây là bịch bún khô ở bên Mỹ người ta bán như vậy. Ta ngâm tất cả vào trong nước. Nấm đông cô, nấm mèo, ngâm trong nước, nhớ ấn xuống nước cho sâu sâu cho nó thấm vào nước. Miến ta cũng ngâm vào nước luôn. Chúng ta ngâm trước chừng nửa tiếng là được. Đây thịt nạc xay, bánh cuốn chả giò, bánh tráng thì cuốn chả giò. Trước khi ta làm chừng trước nửa tiếng hoặc 1 tiếng ta ngâm cũng được. Để tất cả những phần cần thiết cho chả giò. Thịt nạc xay cái này khoảng cỡ 3 pound, khoảng 1,5 kg. Đây là bột hành. Mình sẽ chỉ các bạn đây cách nêm gia vị, chẳng qua là mình sẽ ước lượng thôi. Có thể bạn nhắm bằng cách là chia từng phần nhỏ một. Cái này chắc cỡ khoảng chừng 3 muỗng bột tỏi, 3 muỗng bột hành. Khoảng 2 muỗng tiêu. Muối ta cũng nhắm chừng như thế nào, nhưng mà không nên cho mặn quá. Tại vì ta có nước chấm riêng. Giờ trộn lẫn đều lên. Tiêu xay cho thêm nhiều cũng được cho nó có mùi nó thơm hơn. Nhất là đối với thịt xay thì nhiều khi cái mùi nó không được thơm lắm. Ta cho nhiều tiêu hơn một chút. Trộn đều hỗn hợp lên. Nên là tôi cho thêm tiêu và cho thêm một ít bột, thêm ít muối nữa. Miến sau khi vắt nước ra thì ta cắt khoảng 1 đốt, dài khoảng 1 đốt ngón tay. Phần này tôi ngâm khoảng 2 cái cuộn miến nhỏ nhỏ. Cho nhiều miến thì ăn nó không bị khô lắm. Ăn chả giò nó không bị khô. Thịt nạc xay, thực ra cũng cho thịt xay đó có sẵn một ít mỡ cũng tốt hơn. Nếu mà mỡ khô, nạc không thôi thì nó khô lắm. Tiếp theo là chúng ta sẽ cắt nấm đông cô.
Ta vớt nấm đông cô ra, rửa và vắt nước đi. Cắt phần vùng xung quanh nấm, chữa lại cái thân nấm. Thân nấm thường thường nó khô, nó cứng, nó dai hơn, cho nên ta bỏ đi. Cắt nhỏ xong thì ta bằm nhỏ cho nhuyễn. Bỏ vào hỗn hợp chung. Mộc nhĩ ta cũng vớt ra. Và băm nhỏ cũng giống như là nấm đông cô. Có nhiều người cho cả cà rốt vào. Các bạn cũng nếu muốn ăn thêm cà rốt thì bằm vào cũng được. Người ta đập thêm trứng, cho khoảng 6 quả trứng. Lúc này số lượng nấm đông cô ta lấy khoảng chừng 6 cái tai nấm. Ở đây chắc ta cũng cho khoảng 6 quả trứng. Ta lấy lòng đỏ không thôi. Giờ tất cả đã xong. Trộn đều lên. Lúc nãy khi mà cho muối thì ta có thể cho nhiều hơn chút, tại vì ta trừ hao là mình có bỏ thêm miến rồi nấm các loại vào, cho nên cần muối nhiều hơn. Trộn cho đều lên tất cả luôn, cho lẫn vào nhau. Bước kế tiếp là ta chuẩn bị để cuộn chả giò. Trộn hỗn hợp cho thật đều nha các bạn. Tại vì khi mà ăn chả giò nếu mà trộn đều thì nó có đầy đủ các gia vị cũng giống như là miến, nấm, cho
mỗi chả giò cho nó đều với nhau. Đây là bánh tráng để cuốn chả giò. Bánh tráng này khi mà mua là thường thường nó để trong tủ đông đá. Mình mang về cũng đông đá. Bây giờ khi lấy ra, trước khi bạn làm mình phải lấy ra ngoài chừng cả tiếng đồng hồ. Khi mà gỡ từng cái bánh ra, ở bên hai đầu nó hay có những cái nó bị khô lại á, ta tước cái đó đi. Lúc nãy sau ta lấy cái lòng đỏ thì còn lại lòng trắng, ta dùng cái lòng trắng này để mà giống như để cho nó dính, cái cuộn chả giò nó dính vào, dùng cái lòng trắng trứng gà. Bỏ thịt thì ta dàn cho theo chiều dài của hình cái chả giò đó. Để dài ra, chặn lại thì cho nó chặt lại. Cái khúc đầu là ta bóp cho nó chặt lại nè. Lúc này là ấn cho chặt này. Sau đó ta cuộn lại là được. Các bạn có thể làm những cái chả giò nhỏ hơn cũng được. Mình làm thì cũng tương đối nó lớn, nhiều thịt. Mình cuộn cho các bạn xem một vài cuộn để cho các bạn thấy. Các bạn cũng có thể cuộn theo cái cách của mình. Có thể theo cách của bạn dễ hơn. Có người ấy chiều ngược lại với mình. Dán vào như vậy. Tiếp theo là tôi sẽ hướng dẫn cách pha nước mắm chả giò. Đây là đồ chua. Đồ chua tại vì mình có mua, mình bỏ sẵn đó đó. Củ cải, cà rốt ngâm giấm. Trong đó cái đồ chua cũng hơi chua chua rồi. Cho nên bây giờ cho thêm ít tỏi bằm. Các bạn bỏ tỏi mới bằm cũng được. Còn mình có hay để sẵn tỏi bằm, mình bỏ ngâm giấm với cả ít ớt. Còn các bạn có thể lấy tỏi nguyên cũng được. Nhưng chúng ta nên, nếu mà như vậy thì có thể cho thêm một muỗng giấm chua vào. Cho ít ớt xay. Ớt xay loại này cũng có sẵn tỏi cả giấm trong đó. Nhà mình không ăn cay lắm cho nên dạng ớt này thì không, hơi cay một chút xíu thôi. Còn nếu các bạn mà ăn cay thì thực ra chúng ta phải ớt tươi. Cho khoảng 1/4 quả chanh vắt vào. Đổ nước mắm vào. Cho ít đường nữa nha bạn. Cũng tương đối nhiều đó. Đường mình cho khoảng 2 muỗng. Nước mắm cho mình pha cái này khoảng cỡ 4 muỗng nước mắm. Lấy thêm nước đổ vào các bạn. Chả giò thường thường ta pha nước mắm rất là nhạt, không mặn lắm. Nước mắm ta đã pha xong rồi đó các bạn. Khuấy đều lên và thử
tùy theo các bạn, theo độ gia vị của mỗi gia đình khác nhau, mặn ngọt khác nhau. Nếu mà chúng ta muốn thêm ngọt nhiều thì cho thêm đường thôi. Đây là nước mắm xong rồi. Qua chả giò ta đổ đầy dầu xong rồi chiên lên giòn. Khi nào vàng là được, các bạn gắp bỏ lên giấy cho nó thấm bớt dầu. Chả giò bằng cái loại bánh tráng này rất là giòn các bạn. Ta có thể cắt làm 3 hoặc 4 phần nữa. Các thấy nhìn như vậy là ăn thấy ngon rồi đó. Không những có thịt không thôi mà có thêm mấy phần kia ăn sẽ miến và nấm mộc nhĩ thì ăn nó sẽ không có khô. Chúng ta cắt ra như vậy để ăn với bún. Còn nếu mà các bạn ăn chả giò không thôi, có thể cầm nguyên một cuộn và cuộn với rau xà lách chấm nước mắm là ngon. Thế là chúng ta đã làm xong món chả giò. Các bạn nhìn thấy ngon không nào? Hãy thưởng thức tự mình làm như thế nào và subscribe cái channel của mình nhé. Cảm ơn các bạn.